Xin cảm ơn rất nhiều với tiết mục Cuộc đời vẫn được sao đã dành tặng cho chương trình Ngọc Anh, và xin được cảm ơn tới các quý bà cũng như các phụ huynh đã cùng dành tình cảm với tiết mục đặc sắc. Xin cảm ơn rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, và cùng về tham dự và chung vui với sự kiện của chúng ta ngày hôm nay, ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng và giới thiệu hiện diện của ông Đào Xuân Tình, kỷ lục gia thế giới
ông rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, ngày vui và chúng ta cùng có mặt tại đây và cùng đến rất nhiều